Sáng hôm nay tụi mình bắt đầu một ngày mới bằng một tô phở tráng kìm nóng hổi, một món ăn rất quen thuộc với người dân địa phương và cũng là món phở nổi tiếng nhất ở Hà Giang. Ở tập trước mình đã giới thiệu với các bạn về phở ngô rồi, nhưng món phở này thì lại khác, vì đây chính là phiên bản gốc, từ đó phở ngô mới được biến tấu ra sau này. Buổi sáng ở vùng cao thì lúc nào cũng rất đặc biệt, trời se se lạnh, không khí thì trong lành, chỉ cần một tô phở nóng hổi thôi là đủ thấy ấm cả người. Những món ăn như vậy nhìn đơn giản thôi nhưng lại là thứ gắn liền với đời sống của người dân ở đây. Buổi sáng của mình nè mọi người. Sau một đêm ngủ lấy lại năng lượng thì bây giờ tụi mình chuẩn bị đi tiếp. Nhưng mà trước khi đi là phải làm no cái bụng trước nha mấy bạn. Bây giờ tụi mình cũng sẽ gom đồ chuẩn bị trả homestay và đi ăn sáng. Hôm nay chắc là mình ăn phở tráng kìm nha mọi người, phở tráng kìm Hà Giang. Chuẩn bị đi nha. Sương mù không thấy luôn. Núi là sao mà sương mù nó che hết luôn. Nhìn ảo diệu ha. Ngọc mê cảnh rồi. Mê cảnh rồi. Nếu mọi người thấy không, xung quanh là đèo, là núi, nhấp nhô tới nơi tới nơi rồi mọi người ơi. Ngày hôm qua tụi mình thì ở homestay ở trên núi á, thì sáng nay tụi mình đi xuống núi để ghé cái quán phở tráng kìm này nè. Đường đi á, thì tầm 10 phút thôi. Món ăn này là một trong những món ăn đặc biệt nhất ở Hà Giang. Hôm qua á, thì tụi mình đã đi ăn phở ngô rồi đúng không? Nhưng mà đây mới chính là phở gốc nha mọi người. Phở ngô á, thì được biến tấu á, từ phở tráng kìm mà ra. Cũng tương tự như là cách tráng phở ngô, nhưng mà ở đây họ sử dụng một cái loại bột khác, được làm từ bột gạo tẻ. Cách tráng thì nó cũng tương tự thôi. Bột thì được tráng mỏng ở trên nồi hơi, xong rồi đợi nó chín rồi mình dùng cái cây mà tròn tròn á. Nhưng mà người quấn thì cũng phải có kỹ thuật nữa, tại vì cái này không có được làm rách đâu, làm rách thì nó không còn đẹp nữa. Cô ở đây lấy một miếng bột xong rồi tráng trên cái nồi hơi, xong rồi đậy nắp lại đợi cho nó chín. Thì cái tay này cô đã làm sẵn một cái bánh rồi. Bây giờ cô sẽ đợi cái bánh này nó nguội đi, rồi gấp nó lại như thế này nè. Xong rồi cô sẽ chuyển qua bên đây, để trên một cái tấm thớt. Rồi cô sẽ xắt cái bánh phở này ra bằng tay. Đó, cô xắt rất là đều tay luôn nha. Xắt xong thì cô sẽ để nó riêng ra một cái rổ. Xong rồi khi nào mà có người lại ăn thì cô sẽ lấy cái đó ra bán. Ở đây thì phở này được ăn kèm với thịt gà bản, được cắt nhỏ nhỏ ra như thế này. Còn quay qua bên đây thì chị này chị đang trụng phở nè mọi người. Mỗi người thì chia nhau ra làm mỗi người một khâu. Sau khi mà đã trụng phở rồi thì mình cho thêm gà nè, thêm hành lá nè. Và bây giờ thì chan cái nước dùng vô là thành một cái tô phở hoàn thành này đó mọi người. Dương cực ngon. Để thêm kia. Để đồ. Hôm nay chào nghỉ. Của mình thôi. Đấy. Ok. Mâm hút miếng nước phở.
Ngày hôm qua cái nước dùng của nó là đã vừa ăn rồi mà hôm nay đậm vị hơn, ngon hơn nữa. Ăn thử cũng sợi. Cái bánh này nó dai mà, nó sợi phở. Nó kiểu như vậy, nó to to. Này phở là tự đổ. Tự đổ xong rồi cô sắc ra. Để coi cái miếng thịt gà. Ăn phát biết luôn á. Làm cái gì thì nó không được như vậy đâu. Thấy sao? Tuyệt vời. Tuyệt vời. Mới ăn có tô phở thôi mà nó đã tuyệt vời rồi. Cho cái miếng gà ngon. Mời mọi người. Em phở rồi em cũng cần cái luôn. Nó thèm sông đá ở gì? Nghiện ở gì? Biết cái gia vị đó giống gì không? Giống cây gỗ, mấy cái gói bánh cay cay đó. Gì nó ngon. Cái gì nó tươi mà. Là nhiều bánh quá không hết à? Non á. Cho phở nhiều quá ăn không hết luôn mà. Để mình ở trên núi bên kia mình đi xuống đây mình đi ăn. Tại sao kìa? Buổi sáng ở đây là vòng vòng xung quanh bạn. Ở dưới đây thì người ta bán đồ nhiều hơn, chứ ở trên kia người ta ở nhà mỗi người mỗi xe, mọi người ở trên đấy người đâu người ta làm homestay người kia. Tụi mình bữa sáng của tụi mình hết 50.000 một tô. 50.000 cho một bát phở. Nó cũng xem như giá ở thành phố. Ok, let's go. Mấy giờ thông anh ơi? Bây giờ cả ngày à? Ôi dồi ôi. Chờ tới đấy, cả tháng đấy rồi. Đi được vòng rồi. Rồi xong luôn. Ngày hôm nay thì có mấy điểm tụi mình muốn tới, nhưng mà hiện tại người ta đang làm đường rồi, cho nên là tụi mình đi lên đó không được, phải đi đường vòng thôi các bạn. Nhưng mà bù đắp lại thì mình đi cái đường vòng này thì nó có một cái con suối chảy dài dọc bên đường, rất là đẹp. Thôi thì mình ngắm cảnh đỡ hen. Xong đợi. Khăn giấy để đâu? Cái thứ lại chủ. Cái chỗ mà cây thông cô đơn bữa nay người ta làm đường rồi không có lên được mọi người ơi. Mình cây thông yên minh không biết có gì. Are you okay? Ổn không? Ổn không? Ơi. nhìn bà đi nè. Trên ở trên người ta chụp hình kìa. Sao mà đi lên thấy trao trao vậy ta? Luyện cơ chân. Hồi nãy cái đường kia không đi đường, mình phải đi đường vòng lên.
Đi đường vòng thì nó xa hơn, nhưng mà ghé được chỗ này cây Thông Yên Minh. Tôi nghĩ mệt tí. Ở đây người ta có mấy cái nhà này, chắc là homestay á. Hả? Hử? Giống Đà Lạt. Nhìn Đà Lạt hay giống Đà Lạt? Chúng ta làm em. Giống Đà Lạt anh nhỉ? Bên đây giống như không? Giống cái đường mà hồi đợt đi qua bên cây thông cô đơn á. Nó. Ở đây á, thường những cái khách du lịch mà nước ngoài á, về đây không biết chạy xe máy á, thì người ta hay book những cái dịch vụ như là thuê hướng dẫn viên, xong rồi kim tài xế chở họ bằng xe máy để họ có thể cảm nhận được cảm giác ngồi xe máy nè, xong rồi đi phượt xung quanh Hà Giang. Rất là nhiều cái dịch vụ này luôn nha. Đa số á, mình đi đây đó mình thấy rất là nhiều người thuê. Đi đâu vậy? Đường này á. Nhưng mà ở đây dễ thương nha, mọi chỗ thấy là treo cờ Việt Nam. Cờ được chứ. Có muốn lên không? Nhìn thấy ghê ghê. Đi thử. Ngọc sợ độ cao không? Không, nhưng mà mẫu. Mọi người thấy không? Thấy nguyên cái đường cong luôn nè. Xe ô tô, xe tải chạy rồi các thứ. Lên đây là ngắm được cảnh cái đoạn đường này luôn. Nhưng mà cẩn thận. Thôi chắc mình đi xuống. Ở đâu cũng thấy treo cờ Việt Nam, có dễ thương không? Đây. Ở dưới đây là gì đây? Ở dưới đây cũng có đường. Có đường, có nhà. Không biết mọi người thấy không? Ở xa xa đằng kia. Đằng đấy đấy. Có nhà. Khu vực này á, thì chủ yếu là rừng thông. Mọi người có thể chụp hình ở đây cũng rất là đẹp. Nếu mà mọi người có playcam thì nó sẽ đẹp hơn nữa. Bây giờ tụi mình sẽ quay một chút xíu và mời mọi người cùng chiêm ngưỡng thành quả của mình nha. Người ta luôn hay tìm một chốn bình yên, nhưng có khi bình yên không phải là một nơi nào đó, mà là khoảnh khắc mình thôi chạy trốn. Là lúc mình dám dừng lại giữa những ngày cứ mãi miết đi thật nhanh. Không cần phải đi đâu xa, chỉ cần đủ chậm để nghe được chính mình. Giữa rừng thông yên minh, mọi thứ dường như lắng lại. Gió bay ngang qua rất khẽ, và những điều nặng lòng cũng nhẹ hơn một chút. Có những câu hỏi không cần phải trả lời. Có những đoạn đường không cần phải vội. Chỉ cần mình còn cảm nhận được là đủ để bước tiếp. Rồi tụi mình cũng lại tiếp tục hành trình. Không phải vì để tìm thấy tất cả, mà vì hiểu rằng ở mỗi nơi mình đi qua đều để lại một phần rất nhỏ của bình yên. Tiếp tục hành trình của ngày hôm nay thì tụi mình bắt đầu di chuyển từ cây thông Yên Minh đi lên dốc Thẩm Mã. Đường đi chỉ tầm 30 phút thôi mọi người. Mình ghé qua dốc Thẩm Mã trước nha mọi người. Ok, tới nơi. Có xe không?
Ở đây có mấy bạn phượt nè. Nhìn cảnh ở ngoài sau lưng mình nè mấy bạn. Toàn là núi non không, nhìn nó hùng vĩ. Nó đẹp. Ôi nhưng mà quấn khăn giùm mi. Quán đầu ạ. Quấn thử xem đẹp không? Cũng xinh mà. Ở đây ở dốc Thập Mã thì có chỗ cho mấy bạn đóng mọc vô sữa nữa ấy. Bây giờ tiếp chắc là đi lực lượng. Mua quà luôn liền. Mua cái gì? Mua con gì? Mua con ngựa đi. Nữa hả? Ừ. Có một chưa con Con ngựa. Coi đây là con trâu. con khủng long này, Con trâu với con voi nữa. có con trâu, con ngựa, đủ thứ luôn, con thỏ nè. Trâu hay con ngựa? Thấy con nào cũng đẹp á. Chị ơi, con này bao nhiêu tiền ạ? Dạ, con đấy 100 cô ạ. 100.000 à? Vâng ạ. Lấy mình con này nhé. Có cái túi cho mình xin. Cái này lông trâu thiệt hay vậy? Không, vải. Nhìn giống quá à. Sao mà lông thiệt? Người ta làm thủ công hả? Đã mình gửi ạ. Giờ này là giờ trưa rồi mà mọi người ở đây hát karaoke á lớn lắm, cho nên là mọi người nghe mình lồng tiếng đỡ nha. Nếu mà mấy bạn đi vô á, thì ngay ngoài trước người ta đã bán những cái đồ lưu niệm, rồi áo khoác để chụp ảnh này kia, các thứ, móc khóa nè. Rồi ở đây họ có mấy cái quầy mà bán mấy cái xiên nướng á mọi người. Giống như là ngày hôm qua mình đã ăn thì có cơm lam, thịt xiên, rồi thịt trâu nè, rồi trứng gà nè. Ở đây có vài quầy, hầu như là ở đâu ở trên Hà Giang là cũng sẽ có vài quầy bán đồ nướng nha. Đi lên đây đi. Với mấy em kìa. Tụi mình đi lên đây một chút xíu á, thì nhìn bên tay trái thì sẽ thấy một cái thung lũng và sẽ thấy những bé gái đeo rổ hoa ở ngoài sau lưng nè. Hoa của các bé thì thường mọc quanh bản nè, đa số ở đây thì có hoa cải nè, hoa tam giác mạch nè. Tới mùa thì cũng sẽ có hoa mận nữa. Các bé này thì mỗi ngày đeo rổ hoa đi đến đây, xong rồi bán hoa nè, hoặc là cho thuê vòng hoa để mọi người có thể chụp hình với vòng hoa và chụp hình chung với các bé nữa. Nhưng mà chụp hình với các bé thì mọi người có cho tiền các bé thì nên cho vừa phải thôi nha. Tại vì cho nhiều quá thì các bé sẽ nghỉ học á. Coi mấy chị quay qua bên này thì thấy mấy bạn đang đứng chơi đá cầu nhìn vui ha. Nhưng mà mình không có biết chơi. Dạ, ở phía bên này là cái góc view toàn cảnh để nhìn ngắm dốc Thẩm Mã luôn đó mọi người. Ở phía bên này mà mọi người chụp hình từ cái góc trên nhìn xuống, hay là quay từ cái góc livecam nhìn xuống thì nó sẽ rất là đẹp luôn đó. Không thì mọi người có thể ngồi ở trên cái phiến đá kế bên, chụp cái góc này, nhìn qua phía bên kia nó cũng rất là đẹp đó mọi người. Chị còn đây ạ. Tết tóc hả? Không, tóc chị không tết, nhưng mà vòng hoa này các em bán bao nhiêu ấy? Cho bao nhiêu thì lấy bao nhiêu. Cho bao nhiêu thì lấy bao nhiêu? Chị bán đây ra nhé, xong rồi em Công là ít. Được chưa? Với tay chào đấy. Ok, cứ vẫy chào thôi. Lại đoạn nữa đi. Lại lần nữa nhá.
Vậy tại chào các ơi. Một cái vẫy tay cũng là một lời chào thân thương mà mình muốn gửi đến mảnh đất Hà Giang này. Từ góc nhìn này xuống thì đoạn đường thẳm mã giống như là một bức tranh rất là đẹp. Khúc này hầu như thì ai đi Hà Giang rồi cũng dừng lại một chút. Ở đây người già, người trẻ, người lớn, người bé tụ tập lại với nhau. Những người mẹ, người chị điệu con em mình sau lưng. Có người thì cho quà, còn có người thì cho bánh. Tụi mình di chuyển vào bên trong một chút xíu thì sẽ thấy một cái chỗ để cho đứng chụp hình rất là đẹp luôn đó mọi người. Chỗ này á, nếu như mà đoàn của người ta đi đông thì sẽ phải đứng xếp hàng á. Đi xuống ở dưới cái góc này, quay máy quay lên thì nó cũng sẽ có một cái góc rất là đẹp. Còn không thì các bạn sẽ đi đứng xéo ở phía bên này qua, nhìn không khí, nhìn cảnh này kia, toàn diện nó rất là chill. Đứng đây chill chill một chút xíu, không khí thì dễ thở. Rồi nhìn xuống dưới này thì bây giờ mấy đứa nhỏ bây giờ nó cũng về bớt rồi đó mọi người. Đi xuống dưới đây. Wow. Nguyên con đường quanh co luôn các bạn thấy không? Ok, đi lên đây mình đóng mọc cái đã. Đóng mọc là cái gì? Hello. Hello. Có ai ở đây không? Hôm nay bên chơi đóng không ạ? Vâng ạ. Để em đóng mọc cái đã. À, tự đóng mọc ở đây nè. Bên nào? Bên mua bên nào? Kế bên nè. Đâu? Ở Hà Giang. Chạy tôi. Sorry. Đúng bên nào? Mỗi chèn một dấu hay là một? Không, nguyên đây là nhiều dấu luôn. Ủa? Ủa? Cái mọc đâu? Ấn xuống mà. Anh xuống hả? Đâu có thấy cái mọc không? À, Ồ, thấy rồi, thấy chưa? thấy rồi. Nhưng mà sao nó mờ thế? Thì đóng mạnh chứ. Em đóng nó bị mờ rồi, bị fail rồi, lại. Thôi bỏ chèn này đi. Được rồi, có thôi. Nháp đi, nháp đi. Nè, cái chèn này nè. Rồi, đóng xuống. Ok. Ok. Oh my god. Đâu đâu đây. Oh my god. Cái này nhìn nó đỏ hơn luôn á. Rồi. Sao lên tay vé nhìn rõ nhờ? Ừ, rõ hơn. Nhưng mà Giống heo á. Giống ở để nó khô đã, không là dính áo đấy. cà phê sữa với lại một trà dâu tằm. Đây, em gửi. Ok. Cuối cùng mình đã đóng mọc xong nha mọi người. Nãy đóng hơi lỗi. Ta-da! Cất vào đi. Bé nó lấy áo khoác của mình là lạnh cống luôn đó. Lạnh quá. Ô, mấy bạn này dễ thương ghê nè. Nice. Thiệt rất là ghét uống cái ống thuốc này luôn á. Cách duy nhất ấy là mới được. Nó vẫn chưa có mix lại á. C'est ça qu'elle s'apprend des mouvements comme ça, Uống một hớp ấm bụng. Hai người kia đi đâu mất tiêu. Manon, je peux te l'avouer, on a joué. Sắp còn mấy cái. Ah, on se croirait, hein. A few moments later.
trứng, thịt bò xào, rau. Ây da. Wow. Ăn trưa thì mọi người. Cái muỗng này bự quá à. Cái này cái bá sữa cơ. Nè. Đầu bèo. Con heo. Cơm đi, nè cơm nha. Mời cả nhà ăn cơm. Ăn thử cái này đi. Bắp cải cuốn chấm với trà trứng. Mời mọi người ăn cơm. Thịt bò xào với củ hành với cả hành lá. Bò dai quá. Dai quá. Bỏ vô cơm. Cái này là trứng dầm nước tương rồi. Một miếng thôi. Tôi ăn cái bắp cải như vậy. Bắp cải cuốn với thịt. Lúc đầu mình tưởng là đến đây là đồ ăn nó sẽ kiểu lạc nhưng mà không nha. Vừa ăn. Miếng cuối cùng. Đấy là ăn một miếng này thôi mà no, ăn nữa. Nhiều quá à. Lần nào cơm cũng nhiều, tôi ăn không hết. Xong. Cái bắp cải cuộn là nêm vừa luôn, khỏi cần chấm nước tương. Ăn trưa xong rồi. Bây giờ tụi mình sẽ đi tiếp nha mọi người. Ok. Trình hôm nay của tụi mình thì nó cũng hơi dày, với chủ yếu là mình đi ngang đường nào thì mình sẽ dừng lại tham quan ngắm cảnh một chút xíu để cho mọi người có thể thấy và có thể chọn lọc được chỗ nào nên đi hoặc là chỗ nào không nên đi ở đây. Từ phố Cáo chạy lên một tí là mình sẽ gặp dốc Chính Thanh. Chỗ này chụp hình check in cũng đẹp lắm mọi người. Thị sĩ thu nhỏ. Thị sĩ thu nhỏ Hà Giang. Với lại quay cái trên cái gì mà Đà Lạt ngoảnh đầu lại đó. Hồng Kông Quay trên Hồng Kông nè. Đây. Thấp quá quay không rõ.
Từ ở góc này nhìn xuống các bạn sẽ thấy một con nguồn quanh co, một dãy nè, bao quanh là núi đồi. Người ta gọi ở đây là dốc Chính Khoanh, hay còn được gọi là Thụy Sĩ của Hà Giang đó mọi người. Nhìn từ phía góc độ này thì mọi người có thể thấy là một cái cảnh có một cái con đường hình siết sắt bao phủ là núi, hai bên dãy dọc đường là nhà của người dân người ta ở, giống như là một bức tranh ở Thụy Sĩ rất là đẹp. Ở khu vực này thì mọi người cũng có thể tạo ra những tấm ảnh thiệt là đẹp, nhìn từ góc độ trên nhìn xuống. Nhưng mà ở khu vực này á, là sát bên đường cho nên là mọi người chụp hình á, thì nhớ cẩn thận nha. Tập hôm nay của tụi mình á, thì sẽ dừng tới đây thôi. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo. Cảm ơn mọi người đã ghé thăm kênh, và nếu mà ủng hộ mình thì nhớ cho mình một lượt đăng ký kênh nha. Cảm ơn mọi người. Bye bye.